Mục tiêu của chúng tôi đó là chơi cống hiến và có điểm ở trận đấu này. Tôi cũng đã có triển khai để khắc phục những cái điểm yếu của đội bóng. Cái điểm yếu để khắc phục đó là chúng tôi trải qua từng cái trận đấu để các cầu thủ trưởng thành hơn. Những cái buổi tập thì các cầu thủ sẽ đang dần dần thích nghi. Đội câu lạc bộ Hà Nội tôi nghĩ là cái sự nguy hiểm nó nằm ở cái tập thể, các cầu thủ ngoại binh và những cầu thủ có kinh nghiệm. Tôi nghĩ là đối với đầu với bất kể ai cũng thế thôi, thì chúng tôi cũng dành cho nhau cái sự tôn trọng và cái công việc của mình thì mỗi người làm cái công việc của mình, và cái sự tôn trọng của đồng nghiệp dành cho đồng nghiệp thì luôn luôn là có. Chúng tôi cũng đánh giá thời điểm này là thời điểm mà chúng tôi có thể có điểm với đội câu lạc bộ Hà Nội.